Trời ơi, có ai đó hơn phục tôi dưới, trời đất ơi. Chào mọi người. Chiều hôm nay thì Nghĩa tiếp tục ra đây để sửa cái nhà lưới của Nghĩa. Cái nhà lưới của Nghĩa đã nâng lên cao lên rồi. Lưới thì nó hơi bị rách rưới tí xíu. Mấy cây cải thì Nghĩa trồng nay cũng được khoảng 10 ngày rồi mà nó phát triển khá là mạnh. Trưa nay thì Nghĩa ra thăm cái vườn cải thì phát hiện là có mấy con bướm trắng ở trong đó, nó vô tấn công mấy cây cải rồi mọi người, nó đẻ trứng đó đó. Cho nên là Nghĩa phải mua cái lưới này về để phủ lên cái khung nhà lưới này lại để đảm bảo là không có con bướm nào vô đẻ trứng hết. Cái lưới này là 10 x 10 mét mọi người, cho nên là Nghĩa nghĩ là nó vừa đủ để mà phủ lên trên cái dàn khung này. Bây giờ thì Nghĩa bắt đầu làm việc, người theo dõi Nghĩa nha. Fail quá, fail rồi mọi người. Giờ Nghĩa phải làm cách mới. Trái dưa hấu nè, dưa hấu con này đây, cái nó vô đây sẽ gắn một cái sợi dây vô đây, xong rồi thì gắn trong cái lưới, chọi qua bên kia có được không? Có vẻ là hoạt động đó. Xong rồi mọi người, mất nửa tiếng mới kéo được cái lưới từ phía bên đây qua phía bên kia, tại vì nó mắc mấy cái cọng kẽm đó mọi người, cho nên nó dính lại hoài. Nhưng cuối cùng cũng làm xong rồi, mừng muốn chết. Bây giờ thì bước kế tiếp Nghĩa sẽ làm đó là Nghĩa sẽ lấy mấy cái cây sắt, cái tưởng tượng đây là cây sắt đi ha, Nghĩa sẽ để ở đây, dằn cái chân nó xuống, rồi lấy một số cái cọng kẽm buộc lại như thế này, dằn xuống thì lưới nó sẽ không bay được nữa. Rồi sau đó Nghĩa cũng sẽ lấy mấy cọng kẽm sẽ buộc nó vô trong mấy cái khung như thế này, và đảm bảo chắc chắn, là có nghĩa là cái miếng lưới này nó sẽ xài được trong khoảng 3 đến 4 năm nữa.
Hola. Các bạn có biết Nghĩa đang làm gì không? Nghĩa đang đào đất á mọi người. Như mọi người biết á, là phía bên kế hàng rào của Nghĩa nè, nó có nguyên một cái vườn cây tạp luôn. Cho nên là rễ cây của nó ăn qua cái hàng rào, xong rồi nó ăn qua bên đây. Tại vì cái khu này là đất toàn đất tốt không mà, cho nên nó ăn rễ hết trơn. Thế là thì phải đào xuống lấy hết lớp đất này ra. Xong rồi thì Nghĩa sẽ trải một cái lớp gọi là cái tấm mà để người ta che không cho cỏ nó mọc á, thì sẽ trải 2 lớp bên dưới, xong rồi mới phủ đất lên trên, thì cái rễ bên kia nó sẽ không có qua đây được nữa. Nó có cái tấm đó làm giống như kiểu là một cái biên giới rồi, nó không ăn qua được nữa. Thì hy vọng là cái khu này Nghĩa sẽ trồng rau được. Chứ còn lúc mà Nghĩa mới trải đất xuống á thì Nghĩa cũng có làm một lớp rồi, nhưng mà tại vì nó cạn quá đi, cho nên là đất nó lên khoảng như đây. Đó là trồng được có một mùa thôi, rồi sau đó là rễ cây bên kia tấn công qua, rồi là trồng nhiều cũng không có được gì trơn. Vì để cây bên kia nó hút hết chất dinh dưỡng rồi, cho nên bây giờ làm cách này thì hy vọng là sẽ có thêm được một tí xíu diện tích đất để mà trồng rau nữa. Rồi bây giờ mọi người xem Nghĩa đào đất nha. Hôm qua đào tới 7 giờ tối luôn mọi người, nhưng mà còn không hút xong. Đây là sáng hôm nay Nghĩa tiếp tục công cuộc đào bới của mình. Nhìn trời nắng vậy đó nhưng mà lạnh lắm mọi người. Sáng nay là có trong khoảng 5 độ C à, giờ lên được khoảng 9-10 độ rồi. Mới nắng mới vừa lên đó, nên Nghĩa tranh thủ chạy ra đây đào đất. Thế là sau gần 3 ngày đào hì hục thì cuối cùng Nghĩa cũng đã đào xong được cái khoảng đất này. Móc lên hết, cắt hết rễ cây của bên kia. Hồi nãy bên kia có một cái rễ cây nó bằng nửa cùm tay của Nghĩa vậy nè mọi người, Nghĩa cắt rồi. Bây giờ thì sau khi đã đào hết đất lên rồi thì cái task kế tiếp Nghĩa sẽ làm đó chính là lấy cái lớp mấy cái miếng mà người ta dùng để không cho cỏ nó mọc đó, thì sẽ phủ hết dưới đất dưới đây lên 2 lớp để cho rễ cây nó cũng không có thể ăn xuyên qua được. Hy vọng là nó không ăn xuyên qua được ha. Xong rồi thì tiếp tục lấy thêm một lớp khác nữa, một loại khác phủ lên đến lớp thứ 3 đó. Thì sau khi làm xong vậy rồi thì Nghĩa sẽ đổ đất lên, thì Nghĩa sẽ tiếp tục trồng rau.
Voilà, vậy là xong. Mệt quá trời đấy, mệt. Thì nghĩ là Nghĩa đã mua nhầm một cái cuộn chống cỏ mọc. Thay vì mua cái loại 10m thì Nghĩa mua tới loại 25m lần. Cho nên là dư rồi. Cuối cùng Nghĩa quyết định là chỉ dùng đúng một cái loại này thôi để phủ hết ở đây, khỏi dùng tới cái loại kia, bắt công chạy ra chạy vô. Đó. Thì Nghĩa đã phủ 3 lớp rồi. Thì hy vọng rằng nó sẽ giúp cho Nghĩa có thể trồng được rau trong vòng 3 năm tới, không có bị rễ cây của mấy cái cây đáng ghét này nó mọc vô nó ăn hết cái chất dinh dưỡng. Nặng quá. Trời ơi, có ai đó hơn phục tôi dưới, trời đất ơi.